Các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Huấn Vina. Tiếp tục chương trình chia sẻ về xây dựng ngày hôm nay thì kênh Huấn Vina sẽ đưa các bạn cùng đi thăm các bác thợ đang tiến hành ép cọc bê tông cái mẫu nhà hình mẫu nhà ống với diện tích chiều mặt tiền là 5 m và chiều sâu là 17 m. Mời các bạn cùng đi tham quan cùng với mình. Nay mình sẽ giới thiệu các bạn là cái kỹ thuật ép cọc bê tông đảm bảo chất lượng cho công trình. Các bạn có nhu cầu về tư vấn thiết kế cũng như là đúc ép cọc bê tông thì có thể liên hệ tới số điện thoại trên màn hình hoặc là dưới phần mô tả. Đấy, công ty mình phục vụ đúc ép cọc bê tông cho các bạn ở các cái khu vực tỉnh lân cận của Hà Nội. Mời các bạn cùng đi tham quan cũng như là có nhu cầu thì có thể liên hệ. Đấy, công trình thì được ép cọc 20-20, cọc là 20-20 và ép một tầm chiều sâu là 6 m, chiều sâu của cọc, chiều dài của cọc là 6 m và ép một tầm. Cọc 20-20 và phi của sắt phi của cọc là phi 12. Như các bạn quan sát. Đây. Sắt phi cọc 20-20. Cọc 20-20 và sắt phi của cọc đây. Sắt phi cọc là phi 12. Đây là đầu cọc đây. Mọi nhu cầu về tư vấn thiết kế bản vẽ và đúc ép cọc bê tông thì các bạn có thể liên hệ. Các bác thợ đang tiến hành bỏ đai. Các bạn có nhu cầu về tư vấn thiết kế bản vẽ phối ghép cũng như là đúc ép cọc bê tông thì có thể liên hệ.
thiết kế bản vẽ và đúc ghép cọc bê tông thì các bạn có thể liên hệ